1001 bức thư viết cho tương lai. Phần 6. Trải qua những thăng trầm của cuộc sống mới cảm nhận hạnh phúc nhẹ nhàng. Chương 1. Trải qua những thăng trầm cuộc sống mới có thể tỏ ra hương thơm nồng nàn chất chứa bấy lâu. Chúng ta luôn thích tìm cho mình rất nhiều lý do để giải thích cho sự yếu kém của mình, luôn lấy vải thưa che mắt thánh để tin vào những lời nói dối đẹp đẽ, luôn che giấu những hoảng sợ của nội tâm bản thân, luôn là kẻ chạy trốn khỏi những tội lỗi mình mắc phải. Nhưng thật ra sẽ có một ngày chúng ta không tránh khỏi phải đối mặt với những tội lỗi đó để tâm hồn bản thân được giải thoát. Rất nhiều điều không hẳn sẽ khiến bạn vui vẻ hơn khi không có nó. Càng không cần thiết, bạn lại càng phù hợp để có được nó. Cuộc sống cũng giống như pha một ấm trà. Lá trà được ví như bản chất hay tiềm năng của cuộc sống, còn nước trà như những thử thách bên ngoài môi trường. Thử thách không mạnh mẽ, giống như khi bạn dùng nước ấm pha trà. Lá trà trôi nổi trên mặt nước, nó không thể tỏ ra mùi thơm ngọt ngào chất chứa trong mình. Chỉ có thử thách đủ mạnh, trong dòng nước nóng sôi sục, lá trà trôi dạt trong làn nước sục sôi mới có thể tỏ ra mùi thơm ngọt ngào của nó. Trong cuộc sống có đôi lúc gặp ghềnh, phẫn uất, sau này dường như chúng đều biến thành một loại năng lượng và chất dinh dưỡng. Bởi nếu không có những giai đoạn gặp ghềnh này, có lẽ đã không thể gặp được những người khác chắc cũng đang tìm gặp người hay việc gì đó. Mà những người này, những việc này sau khi đã trải qua những chắt lọc, gần như đều chỉ còn lại những tiếng cười hay những giọt nước mắt cảm động và ấm áp. Những phàn nàn và thù hận cùng những nỗi khổ nhục và bất mãn đã trải qua dường như đều đã tan theo làn mây. Phải là một người không tức giận, phải yêu thương bản thân. Chỉ có cô gái biết yêu thương bản thân mới có năng lực đi yêu thương người khác. Hãy học tập những đó hướng dương nhỏ nhắn. Chỉ cần bạn luôn thẳng lưng, nỗ lực tìm đến nơi có ánh sáng mặt trời, cuộc sống sẽ nở nụ cười với bạn. Cuộc sống không thể tốt đẹp như những gì bạn hằng mơ ước, nhưng cũng sẽ không tệ hại như những gì bạn tưởng đâu. Con người dù yếu đuối hay kiên cường cũng đều quá quan tâm đến hình tượng bản thân. Có lúc chúng ta có thể yếu đuối chỉ vì một câu nói mà dòng lệ tuôn trào. Có lúc cũng sẽ phát hiện bản thân đã cắn răng bước tiếp trên con đường rất dài rồi. Một lọ bánh quy chẳng phải chứa rất nhiều loại bánh quy. Thích hay không đều ở trong đó cả đó sao? Nếu như lúc đầu cứ liên tục chọn những chiếc bánh bạn muốn ăn, vậy toàn bộ số còn lại đều là những chiếc bánh bạn không thích ăn rồi. Mỗi lần gặp phiền phức, chúng ta đều nghĩ như vậy. Trước hết để đối phó với quá khứ, quay lại làm cho tốt là được rồi. Cuộc sống chính là một lọ bánh bích quy. Có thể thứ bạn gặt hái được không phải là thứ lúc đầu bạn tưởng tượng. Cũng có thể khoảng thời gian đạt được không phải là khoảng thời gian lúc đầu bạn kỳ vọng. Nhưng nhất định sẽ có thu hoạch. Chúng ta trả giá bằng những giọt mồ hôi và nhận được thành quả. Trả giá bằng thời gian sẽ nhận được kiến thức. Trả giá bằng tấm lòng chân thành nhận được tình yêu. Trả giá bằng chi phí nhận lại được kinh nghiệm. Trả giá bằng khó khăn bạn sẽ trưởng thành. Cuộc sống không phải một cuộc trao đổi công bằng. Mọi chuyện cũng không tính toán chi ly từng tí. Nếu như bạn vẫn có thể nỗ lực thêm nữa, có thể trả giá thêm nữa, thì đừng dễ dàng nói lời dừng lại hay bỏ cuộc. Trước giây phút bạn dừng nỗ lực, tất cả đều chưa thật sự có kết quả gì hết. Khi bạn không thể ngăn lại dòng nước mắt được nữa, hãy mở mắt thật to. Ngàn vạn lần đừng nhắm mắt lại. Bạn sẽ thấy rõ ràng quá trình toàn thế giới trở nên mơ hồ.
Trong giây phút những giọt nước mắt rơi xuống trái tim bạn sẽ trở nên rõ ràng hơn. Càng không thể buông tay thì càng dễ thất bại, càng muốn nắm thật chặt càng biến mất thật nhanh. Thứ gì càng muốn có thường không thuộc về bạn, thứ gì càng muốn nắm chặt thường đã mất đi rồi. Thứ gì càng xem trọng thì càng không đạt được, càng quan tâm thì càng nắm không được. Những thứ bạn muốn đó phần lớn đều không ở bên bạn. Cuộc sống luôn là vòng tròn được mất không ngừng. Gặp sao nên vậy cũng chính là một kiểu thái độ cuộc sống. Chỉ có hiểu thấu buông bỏ mới có thể ngay lập tức nắm giữ. Thành công của một người không đem tiền ra so được, mà là trong cuộc sống bạn đối xử tốt với bao nhiêu người, có bao nhiêu người nhớ tới bạn. Trong sổ sách của người kinh doanh, nguồn thu chi đầu vào đầu ra, hai khoản đều thấp thì càng có lợi. Trong sổ sách cuộc sống, cho đi tình yêu và được yêu thương, hai khoản này càng cao thì càng thành công. Một người tự đề cao bản thân thái quá thì sẽ bị người khác đánh giá thấp. Một người tự đánh giá thấp bản thân thì sẽ được người khác đánh giá cao và trân trọng. Cố ý đẩy bản thân lên cao là một kiểu thiếu tự tin. Cố ý đánh giá thấp bản thân cũng sẽ rất kỳ vọng. Thể hiện sự hiền lành, thái độ chân thành và không để tâm ánh mắt người khác có mang lòng đong đo cao quý hay tầm thường không là đảm bảo một cuộc sống thuận lợi và yên bình. Hãy để bản thân đưa ra quyết định, sau đó chuẩn bị thật tốt để đón nhận hậu quả. Đừng tùy ý tức giận làm như ai cũng nợ bạn vậy. Chẳng có bao nhiêu người xem nên bạn đừng tỏ ra mệt mỏi. Những chuyện qua rồi có thể không quên được, nhưng nhất định phải buông bỏ. Những gì người khác nói thì ghi nhớ trong đầu, còn những lời của bản thân hãy lưu giữ trong tim. Bạn vĩnh viễn không bao giờ tưởng tượng bản thân mình quan trọng đến giường nào. Mọi vấn đề tiền có thể giải quyết được thì không gọi là vấn đề. Tìm cho mình một chút thời gian để bản thân một mình trong giây lát. Điều đáng buồn nhất của con người hoàn toàn không phải là hôm qua thất bại bao nhiêu, mà là đắm chìm trong những buồn rầu của hôm qua. Điều ngu ngốc nhất của con người hoàn toàn không phải không phát hiện ra cạm bẫy trước mắt, mà dù là lần thứ hai vẫn lại nhảy vào. Nỗi cô đơn nhất của con người không phải là đợi chờ một người mà họ không đến, mà là người đó đã ở trong tim nhưng lại đi mất rồi. Nỗi đau khổ nhất của cuộc sống không phải là không nhận được tình yêu của một người, mà là yêu một người nhưng cả đời chẳng được hạnh phúc. Trong cuộc sống có những người vô tình lướt qua chúng ta nhưng chẳng kịp gặp gỡ, gặp rồi lại chẳng kịp quen, quen rồi lại chẳng kịp thân, thân rồi lại vẫn phải nói lời tạm biệt. Đối xử với bản thân tốt một chút bởi cuộc đời này ngắn lắm. Đối xử với những người bên cạnh tốt một chút bởi kiếp sau không chắc có thể gặp lại. Có lẽ có những người rất đáng ghét, có những người rất đê tiện, và khi chúng ta đặt mình vào vị trí của họ, vì họ mà suy nghĩ, bạn mới biết được rằng so với chúng ta họ thật đáng thương. Cho nên xin hãy tha thứ cho tất cả những người bạn đã gặp, dù là người tốt hay kẻ xấu đi nữa. Bạn có thể rất ngốc, nhưng phải nhớ lương thiện là một phẩm chất đẹp đẽ. Nếu như bạn là một cô gái lương thiện, nhất định phải luôn duy trì, bởi sự lương thiện của bạn trong xã hội này sớm đã tuyệt chủng rồi. Nhưng bạn nhất định phải học cách phân biệt những gì sai trái. Đừng để bản thân bị bắt nạt. Đừng đợi một người không nên đợi. Đừng làm tổn thương những trái tim không đáng bị tổn thương. Có những người vốn dĩ là khách qua đường vội vã trong cuộc sống. Có những việc thường khiến chúng ta cảm thấy rất miễn cưỡng. Thà bình tĩnh đối mặt còn hơn khóc trong đau khổ. Cô đơn không hẳn là không vui. Nhận được không hẳn là có thể dài lâu. Thất bại không hẳn là không có lại được nữa. Khi yêu hãy để họ tự do. Khi không yêu hãy để tình yêu tự do.
Nhìn thì có hơi nhạt nhẽo một chút, nhưng tổn thương sẽ ít đi một chút. Tại sao có những người luôn sống vui vẻ như vậy? Chúng ta không ai mong bóng dáng của mình trong âu sầu u uất. Chúng ta muốn sống thật tốt, dù là so với người khác cũng đều thật hạnh phúc. Nhưng con người cần phải hiểu rõ những điều đáng tiếc trong cuộc sống mới nắm bắt kịp thời giây phút thành công. Nắm bắt được năng lực vui vẻ sẽ quyết định một người có thể có cuộc sống như thế nào. Cuộc sống không thập toàn thập mỹ. Nếu như bạn phát hiện đã làm sai rồi, hãy làm lại lần nữa. Người khác không tha thứ cho bạn, bạn có thể tha thứ cho chính mình. Dù thế nào cũng đừng vì một lỗi sai mà che giấu một lỗi sai khác. Chúng ta thật sự sống rất khó khăn. Một người phải hứng chịu các loại áp lực bên ngoài, càng phải đối mặt với những khốn khó nội tâm bản thân. Trong những cuộc đấu tranh căng thẳng, nếu như có người nhìn bạn bằng một ánh mắt dường như hiểu thấu con người bạn, bạn sẽ cảm thấy một luồng sự sống ấm áp. Có thể chỉ là một cái nhìn thoáng qua, nhưng cũng khiến chúng ta cảm động mãi không thôi. Mỗi ngày chọn ra một việc khiến bạn vui vẻ, sau đó làm nó. Khi bạn biến nó thành thói quen rồi, mỗi ngày bạn sẽ luôn cảm thấy vui vẻ. Cuộc sống là một quá trình. Kết quả của một việc dù rất quan trọng, nhưng quá trình làm việc càng quan trọng hơn. Bởi vì nếu kết quả tốt, chúng ta càng thêm vui vẻ, nhưng quá trình khiến cuộc sống chúng ta phong phú hơn. Món đồ nào cũng có thể bị thay thế. Tình yêu, chuyện cũ, ký ức, thất vọng, thời gian đều có thể bị thay thế, nhưng bạn không thể thiếu sức mạnh tự giải thoát. Lạnh rồi hãy tự mặc thêm cho mình chiếc áo. Đói rồi hãy tự mua cho mình ổ bánh mì. Bệnh rồi hãy tự mình kiên cường một chút. Thất bại rồi hãy cho mình một mục tiêu mới. Gục ngã rồi hãy bò dậy từ những tổn thương, và hãy nở một nụ cười khoan dung với chính mình. Khi bạn đau khổ nhất, một chú chim nhỏ đang vui vẻ ca hát ngoài cửa sổ. Khi bạn vui vẻ nhất, có người đang chịu sự đau khổ của căn bệnh quái ác và chiến đấu với cái chết. Thế giới luôn là như vậy, chỉ là tâm trạng và kinh nghiệm mà chúng ta gặp được không giống nhau mà thôi. Trong cuộc sống chúng ta không thể tránh khỏi những thiếu sót. Bạn đạt được điều gì, cùng lúc cũng sẽ mất đi một điều gì đó. Quan trọng là bạn nên biết rõ rốt cuộc bản thân muốn gì. Người đuổi theo hai con thỏ, khó tránh đến cuối cùng lại trắng tay. Ý nghĩa cuộc sống phải nằm ở quá trình, chứ không phải là kết luận. Cho nên một người không nên lấy kinh nghiệm và quan điểm của bản thân làm ảnh hưởng tới người khác. Hơn nữa, họ không phải là bạn, bạn cũng không phải là họ. Quá trình trưởng thành của mỗi người đều không giống nhau. Cay đắng ngọt bùi của cuộc sống tự bản thân mình nên nếm trải. Nếm thử rồi mới là cuộc đời. Cuộc sống có thể rất phức tạp, cũng có thể rất đơn giản. Chúng ta không cần phải sống trong u sầu và khổ đau mãi. Bạn phải biết tha thứ cho chính mình trong thế giới này. Phải nói với bản thân rằng tôi xứng đáng có được những gì tuyệt vời nhất. Đừng quá coi trọng mọi chuyện của thế giới này. Chúng ta sống trên thế giới này đều là những nhân vật chính, diễn trên sân khấu, xuống dưới sân khấu thì xem. Cho nên khi diễn hãy thật cẩn thận, khi xem đừng quá sốt sắng. Đừng có lúc nào cũng lôi nước mắt ra để níu giữ người khác ở lại. Có lúc nước mắt của bạn chỉ dành cho những điều xứng đáng. Hãy mỉm cười, nhất định phải cười thật tự tin đối mặt với tất cả. Đừng luôn luôn gợi nhớ bản thân về những gì không may mình hay gặp phải. Phải biết trên thế giới này có rất nhiều người còn không may hơn bạn. Chỉ cần có thể ngẩng đầu lên nhìn ánh mặt trời thì đã may mắn lắm rồi. Một người tự phô trương bản thân thành ra thế nào, cô ấy sẽ chỉ có thể sống trong trái tim vững chắc mà chính mình tạo ra. Chỉ có thể tích cực hướng tới cảm xúc
thì mới có thể khiến cuộc sống trở nên tốt đẹp được. Tin tưởng rằng ngày mai nhất định sẽ tốt hơn hôm nay. Chỉ cần bạn nỗ lực, xã hội nhất định rất công bằng. Đừng oán trách cuộc sống nếu không chỉ có thể chứng minh rằng bản thân bạn không có nỗ lực thật sự. Bởi vì có thể có những lúc chính vì những tính toán của bạn sẽ khiến bạn đánh mất lòng tự trọng, trở thành người con gái bị chỉ trích rằng không được giáo dục đàng hoàng. Hãy nở một nụ cười đầy thiện ý với những người không thân thiện đó. Như vậy có thể khiến cho đối phương chẳng còn mặt mũi nào, cũng có thể khiến người khác lưu lại ấn tượng tốt đẹp về sự hào phóng và thấu hiểu lòng người của bạn. Nhẫn nại không phải là yếu đuối, cũng không phải là tổn thương lòng tự trọng, mà là một tấm lòng khoan dung thật đẹp. Trong cuộc sống bạn sẽ gặp rất nhiều việc không công bằng, cũng sẽ gặp rất nhiều người khiến bạn không thể chấp nhận. Chúng ta không thể cố gắng thay đổi người khác, thay vì to tiếng giận dữ chỉ trích hành động của người khác, chi bằng dùng một thái độ cảm thông và nở một nụ cười với họ. Dù là ai cũng sẽ không đi gây tổn hại cho một người lương thiện. Cuộc sống luôn có rất nhiều sự trùng hợp ngẫu nhiên, như hai đường thẳng song song cũng có thể sẽ có một ngày hợp lại. Cuộc sống lại càng có rất nhiều sự bất ngờ và bỏ lỡ. Dù nắm con diều trong tay cũng có thể bất ngờ đứt dây. Không quên đi những gì đã có, rất khó để có được những thứ đáng trân trọng hơn. Đã thuộc về mình thì đừng buông tay, lưu giữ lại những thứ đã từng mất đi như một kỷ niệm đẹp. Đừng vì ở trong tháp ngà nên mới nói thành lời rằng tôi yêu thế giới như thế. Phải là khi biết những bóng tối bên ngoài, những bẩn thỉu xấu xa phía sau mà vẫn muốn nói ra những lời như thế. Có những chuyện chẳng có cách nào nói rõ. Bạn cảm thấy có giá trị thì là có giá trị. Bạn cảm thấy không có giá trị, người khác nói có giá trị, bạn cũng vẫn cảm thấy chẳng có giá trị gì cả. Có những chuyện từng cho rằng sẽ giữ mãi không quên thì trong quá trình giữ mãi không quên đã bị chúng ta lãng quên mất rồi. Sự ồn ào và tráng lệ của thế giới này, niềm vui và hạnh phúc trên cuộc đời này như những dòng suối tinh khiết thoảng trong gió trước mắt chúng ta, mơ hồ trôi qua, ấm áp như dòng nước mùa xuân trải qua. Chúng ta không có mong ước gì hết, chúng ta chỉ mong được vui vẻ, đừng đau thương. Cuộc sống hoàn chỉnh là sống trong sự khoan dung, tha thứ, đợi chờ tình yêu. Nếu như không có tất cả những điều này, dù bạn có tất cả những thứ khác rồi thì cũng vô nghĩa. Đừng coi những tình huống cấp bách kia chắc chắn phải là bạn nhận lấy. Gặp nhiều loại chuyện như vậy phải dùng thái độ tích cực mà đối mặt. Tố chất tâm lý cơ bản sẽ được thúc đẩy rất nhanh. Một mình hưởng những danh tiếng, có ngày sẽ giữ lại hết những quả đắng cho mình. Khi chia sẻ thành quả đừng quá keo kiệt, tính toán và tham lam. Nếu không, những hoa trái sau này sẽ ngày càng khó đạt được hơn. Tìm kiếm thế giới của bản thân không khó. Cái khó ở đây là không cách nào khiến trong lòng mình tĩnh lặng để ngắm nhìn trời, nhìn đất, nhìn tất cả mọi thứ xung quanh chúng ta. Không có điểm bắt đầu thì khó mà nói đến điểm kết thúc. Điểm bắt đầu chính là ở dưới chân chúng ta, mà đôi mắt chúng ta lại để ý tới người khác quá nhiều, quay lại ngắm nhìn bản thân quá ít. Nhiều người khi quay lại ngắm nhìn bản thân không phải là để khảo nghiệm chính mình, mà là để phủ định. Đến cuối vẫn là tính cách không chịu được, lại đi nhìn ra thế giới bên ngoài. Cuối cùng đánh mất bản thân rồi, lại cũng chẳng biết mình ở đâu mà tìm về. Thay vì thay đổi tình hình, chi bằng thay đổi chính mình. Khi thay đổi tình hình cần có năng lực và sự can đảm, nhưng cần phải đấu tranh thay đổi tình hình, nếu không làm gì có xã hội nào tiến bộ. Và khi không có năng lực thay đổi tình hình thì ngay lập tức hãy thay đổi bản thân.
Không được để phí hoài cuộc sống của mình. Trong những trận chiến bất ngờ cần phải chuẩn bị những phương pháp đấu tranh thật tốt. Những chiến dịch bất ngờ cần phải tỉnh táo, bình tĩnh, gặp chiêu nào tiếp chiêu đó. Có tài nhưng không gặp thời, phần lớn là do bản thân gây ra quá nhiều chuyện. Có tài không gặp thời thì phải chủ động bắt tay vào công việc nhiều hơn. Trải qua bao nỗ lực mà vẫn không cách nào gặp được bá lạc. Trong tình hình đó, bạn phải đấu tranh thể hiện bản thân thật xuất sắc. Càng phải thúc đẩy kỹ năng của bản thân tiến xa hơn nữa. Rồi đến một ngày, khi bạn có thể tiến xa rồi, thì sẽ gặp được bá lạc thôi. Bá lạc, người thời Xuân Thu, nước Tần, giỏi về xem tướng ngựa. Ngày nay dùng để chỉ người giỏi phát hiện, tiến cử, bồi dưỡng và sử dụng nhân tài. Bá lạc không những chỉ cá nhân mà còn có thể dùng để chỉ tập thể. Ngàn vạn lần đừng cầu xin, mong đợi việc người khác sẽ đến khích lệ bạn. Kẻ thù lớn nhất trong cuộc sống là chính mình, bạn bè thích hợp nhất cũng là chính mình. Hành động theo tính cách sẽ chỉ làm hại bản thân bạn mà thôi. Nuôi dưỡng kiểu thói quen này sau này sẽ phải trả giá đắt. Làm một chuyện tốt hơn hay làm một người tốt hơn cũng chắc chắn rằng sẽ có người bất mãn. Dù thế nào bạn cũng đừng hy vọng mình là người vạn người mê. Bởi nếu vậy bạn có thể làm thần thánh độ chúng sinh rồi. Không cần thiết việc làm gì cũng phải có được cảm tình của mọi người. Trong thất bại của mình rút ra được bài học chẳng bằng rút ra bài học từ thất bại của người khác. Có thể rút ra bài học từ thất bại của người khác, chúng ta mới có thể ít ngã đau. Nhưng thông thường nếu không ngã đến đau đầu chảy máu thì sẽ không chấp nhận. Con người hèn mọn vậy đấy. Đừng ở trước mặt những người đang nản lòng thảo luận về sự đắc ý của bạn. Điều đó sẽ gây tổn thương tới mối quan hệ cá nhân của bạn. Người khác sẽ nói bạn khoe khoang trước mặt họ. Thậm chí bạn bè tốt cũng phải chú ý vấn đề này. Đúng giờ là sự trân trọng đối với người khác. Điều này thật sự rất quan trọng. Nhưng với những tình huống đặc biệt không cách nào đúng giờ được, phải cố gắng thông báo với đối phương trước và sau đó cũng phải giải thích với họ. Nếu không, họ sẽ nghĩ rằng bạn coi thường họ. Thời gian sẽ cho chúng ta biết tất cả chân tướng. Có những chuyện phải đợi đến khi bạn dần dần tỉnh ngộ mới hiểu rằng nó là một sai lầm. Có những thứ phải đợi đến khi bạn thật sự buông bỏ mới biết rằng nó quan trọng thế nào. Nếu bạn có thể bình an qua một ngày thì đó là một loại phúc khí. Biết bao người hôm nay đã không thể gặp được ánh mặt trời ngày mai. Biết bao người hôm nay đã trở nên tàn phế. Biết bao người hôm nay đã mất đi tự do. Biết bao người hôm nay đã nhà tan cửa nát. Tiền bạc và những vở hài kịch trong thế giới con người không nhất thiết phải có mối quan hệ trực tiếp, trong khi bi kịch phần lớn liên quan mật thiết tới tiền bạc. Khi chúng ta kiếm tiền trong tuyệt vọng, vui vẻ thật sự cũng vẫn luôn ở đó. Mà khi chúng ta muốn dùng tiền để mua lấy niềm vui, lại phát hiện ra niềm vui vốn dĩ vô giá. Trước nay trong tình cảm vẫn không hề liên quan gì đến tiền bạc. Tình cảm là chân thật, trong sáng. Mà nếu tình cảm và tiền bạc cùng vô vọng lúng túng, tình cảm cũng sẽ ngày càng dối trá. Bạn chỉ cần nỗ lực là được. Lúc nào hoa mới nở là chuyện của ông trời. Một người muốn đạt được thành quả lợi ích, thực tế là do ông trời quan tâm. Thời thế không tốt, tình hình không tốt, vận mệnh không tốt, nỗ lực càng nhiều cũng chỉ có thể tồn tại được. Nhưng một người không nỗ lực, một người không theo đuổi ước mơ, cho dù thời đại có tốt đi nữa, tình hình có tốt đi nữa, vận mệnh có tốt đi nữa, ông trời cũng rất khó lòng mà quan tâm bạn. Nỗ lực theo đuổi lý tưởng mới là đạo lý đúng đắn. Bạn có thể thất vọng nhưng đừng tuyệt vọng. Bạn phải tin tưởng từ đầu đến cuối rằng ngày mai sẽ là một khởi đầu mới. Mặc cho hiện tại có thê thảm thế nào,
bạn cũng phải ngoan cường mà tin tưởng rằng đây chỉ là khoảng thời gian đen tối trước bình minh mà thôi. Xin hãy khiến chính mình ngày một tuyệt vời hơn. Đừng từ chối trưởng thành, cũng đừng cố ý trưởng thành sớm. Trưởng thành là lẽ đương nhiên. Chúng ta không có cách nào mãi làm một tiểu cô nương ngọt ngào trong sáng được, nhưng cũng đừng tự cho rằng đã chín chắn thì có thể lơ đi tình cảm. Đây gọi là tự hại bản thân. Trưởng thành không nhất định là từ chú vịt xấu xí biến thành nàng thiên nga. Nếu bạn không học cách chấp nhận, vậy càng có khả năng bạn sẽ biến thành một chú vịt to lớn khó nhìn. Một vài người đối tốt với bạn là bởi bạn đối tốt với họ. Một vài người đối tốt với bạn là bởi họ hiểu rằng bạn là người tốt. Chín chắn không phải là trái tim trở nên già nua, mà là giữ nước mắt chảy ngược vào trong. Vẫn có thể duy trì nụ cười dù không ít lần rơi lệ, khiến chúng ta nháy mắt trưởng thành. Có lúc chúng ta sống rất mệt mỏi. Thật sự không phải cuộc sống quá khắt khe, mà là chúng ta quá dễ bị không khí bên ngoài ảnh hưởng, bị tâm trạng người khác ảnh hưởng. Đi vào giữa đám đông, chúng ta luôn cảm thấy có vô số ánh mắt nhìn thấu tim gan, có rất nhiều lời bịa đặt lạnh lùng. Cuối cùng tinh thần hoảng loạn, dần dần bị trói chặt trong một vòng hỗn loạn. Thực tế bạn sống cho chính mình xem cơ mà, chẳng có bao nhiêu người để tâm đến bạn đâu. Mỗi khi mệt mỏi, hãy dừng lại một chút, đuổi theo những suy nghĩ xa vời, chuyển hóa năng lượng và lại lên đường. Mỗi khi khó khăn, hãy dừng lại một chút, sắp xếp lại tâm trạng hỗn loạn, lái xe đi tiếp trên con đường của mình. Mỗi khi bị thương, hãy dừng lại một chút, nhẹ nhàng chăm sóc vết thương chảy máu, lau đi nước mắt và tiếp tục lên đường. Mỗi khi từ bỏ, hãy dừng lại một chút, thực hiện một lựa chọn dù có khó khăn, lấy lại cảm hứng và lên đường. Chúng ta dừng lại một lát, thật ra chỉ vì để đi xa hơn. Hãy để mỗi phút mỗi giây trôi qua có giá trị. Có thể mỗi ngày đều quen được người tốt mới là hạnh phúc nhất. Sống trên đời này hẳn sẽ có rất nhiều phiền não, thế nhưng đau khổ hay vui vẻ lại phụ thuộc vào trái tim bạn. Khi trách nhiệm nặng nề, cười là một lựa chọn, khóc cũng là một lựa chọn. Trong cuộc sống khó khăn, mỉm cười vì quá khứ đã qua chính là người chiến thắng. Càng cười nhiều, cuộc sống của bạn càng đẹp đẽ. Nhất định phải để cho bản thân cười tươi như hoa. Chỉ khi có thái độ như vậy, cuộc sống mới thêm tươi đẹp. Khó khăn hay những điều không may mới có thể bị đập tan và dẫn ta đến nấc thang bình an. Bỏ chạy không hẳn là né tránh, đối mặt không hẳn là đau khổ, cô đơn không hẳn không vui, đạt được không hẳn là có thể dài lâu, thất bại không hẳn là không còn nữa, quay đi không hẳn là yếu đuối. Đừng vội vàng nói rằng không có sự lựa chọn. Hãy tin rằng trên thế giới này chỉ có đúng và sai. Có lẽ đáp án của mọi chuyện không chỉ có một, cho nên chúng ta vĩnh viễn vẫn còn con đường đi. Có những người rất kiên cường, không thích khóc trước mặt người khác, vừa thẳng thắn lại vừa buồn cười, không gì là không thể, luôn dễ dàng giúp người khác hiểu rõ vấn đề khó khăn. Nhưng khi đối mặt với vết thương của bản thân, họ chỉ giấu giếm ngồi trong góc nhìn vết thương lớn dần. Chỉ khi đối mặt với người mà họ tin tưởng nhất mới bỏ đi lớp ngụy trang. Cảm thấy sai trái, giọt nước mắt mới lăn dài. Sau khi khóc xong, họ vẫn nở nụ cười lau đi nước mắt và nói: không sao, tôi sẽ làm rất tốt. Người mệt rồi thì đi nghỉ đi, tâm mệt rồi thì bình ổn lại. Lớn lên rồi, chín chắn rồi thì phải hiểu thấu xã hội này. Mệt rồi, buồn rồi thì tránh né đi, tự cho mình một cái ôm. Trên thế giới này không ai có thể cảm thông với bạn, thương hại bạn. Bạn khóc, nước mắt cũng là của bạn. Bạn đau, chẳng ai có thể hiểu được. Như vậy, bạn chỉ có thể rơi nước mắt mà mỉm cười. Cô đơn là bởi trong lòng bạn chưa có ai.
Cô quạnh là bởi người trong lòng bạn lại không ở bên cạnh bạn. Chúng ta luôn thích chứng minh lời hứa của người khác nói với chúng ta là đúng, nhưng rất ít khi chứng minh lời hứa của bản thân. Thích là tình yêu không rõ ràng, yêu là thích sâu sắc. Có được thì đừng quên, không thể có được thì càng phải trân trọng. Đã thuộc về bản thân thì đừng buông bỏ, đã mất rồi thì nên lưu lại làm kỷ niệm. Đừng vì một chuyện khó xử mà lúng túng quá lâu. Vướng mắc một thời gian dài, bạn sẽ cảm thấy phiền phức, đau đớn, chán nản, mệt mỏi, buồn rầu, tan nát con tim. Trên thực tế thì đến cuối cùng, bạn sẽ không gây phiền phức với chuyện đó, mà là gây phiền phức cho chính mình. Dù khó xử bao nhiêu, bạn cũng phải học cách dứt ra mới được. Nếu như bạn đã tê liệt cảm xúc và phát hiện ra chẳng có điều gì có thể đẩy cảm xúc của bạn lên nữa, hãy tới công viên, bờ biển hay chỉ cần một khoảng không gian đủ rộng, đi bộ, lái xe, tin tưởng vào tự nhiên sẽ là liều thuốc mạnh mẽ tốt nhất chữa trị cho bạn. Tuổi thanh xuân giống như một cơn mưa rào. Dù cho bạn từng bị cảm lạnh vì tắm mưa, bạn vẫn muốn được đắm mình trong cơn mưa ấy lần nữa. Mỗi người đều từng có khoảng thời gian bồng bột đấy. Khoảng thời gian mà mọi cậu con trai cùng thích một cô gái trong lớp, đi qua tháng ngày với những trò nghịch ngợm hoang đường không tên. Thế rồi tuổi thanh xuân lặng lẽ qua đi. Con người ai rồi cũng sẽ phải trải qua những chuyện, ví như về tình yêu, tình bạn. Không ai mãi mãi sẽ có những ngày với ngập tràn niềm vui và hạnh phúc. Không ai có đủ mạnh mẽ kiên cường để đối diện với những phút yếu đuối của bản thân. Điều khiến chúng ta trưởng thành hơn đó chính là những kinh nghiệm và những khó khăn trắc trở. Điều làm chúng ta hạnh phúc chính là sự khoan dung và lòng bác ái. Điều làm chúng ta cảm thấy yên tâm đó chính là sự thấu hiểu và sự tin tưởng. Chương 2. Hạnh phúc nhẹ nhàng như đóa hoa nở muộn cuối mùa xuân ấm áp. Con người luôn không cảm thấy chưa thỏa mãn vào những lúc mình hạnh phúc. Đến khi mất rồi, người ta mới thấy đó thật sự đã là hạnh phúc. Nếu như nói hạnh phúc cũng như đồng hồ cát, bạn nghĩ nó đang trôi đi từng chút một hay đang tích tụ từng chút một? Thời gian cũng như vậy, từng giây từng phút đang trôi qua, chúng ta thường hay quên đi sự tồn tại của nó. Nhưng những gì đã qua thật đẹp đẽ, những gì còn lại trong ký ức đều là hạnh phúc. Đối với sự kỳ vọng cho tương lai, ta cũng vẽ nên những viễn cảnh. Vậy còn thứ quan trọng nhất là hiện tại thì sao? Có lẽ hạnh phúc thật sự cần thời gian chứng minh, hoặc có lẽ hạnh phúc đang đợi chờ thời gian trọn vẹn trôi qua. Nhưng tôi nguyện tin rằng giữa dòng thời gian đang trôi qua từng giây từng phút này, hạnh phúc cũng đang tiếp tục từng chút một đến với bạn. Hãy cảm nhận điều đó ngay lúc này. Thời gian sẽ dần lắng động. Có vài người trong lòng bạn sẽ dần phai mờ. Học cách buông tay, hạnh phúc của bạn sẽ tự đến. Bình thường không phải những việc to lớn phá hỏng hạnh phúc của bạn, mà lại là những thứ nhỏ nhặt. Có lẽ việc bạn không thích một ai đó, hoặc là một sự thất tín nhỏ, lại có thể phá hỏng hạnh phúc của bạn. Thế nên phải để ý điều này nhé. Bí quyết đầu tiên để mình hạnh phúc là làm cho người khác hạnh phúc. Càng lấy việc giúp đỡ người khác làm niềm vui thì bạn sẽ càng vui vẻ. Hạnh phúc không tới từ sự ích kỷ mà là sự vô tư. Đúng như câu gieo gì gặt nấy. Rèn luyện ý chí chiến đấu của mình là nền tảng của hạnh phúc. Khi bạn biết đối xử với bản thân và bạn bè một cách nghiêm túc, tự giác thì bạn sẽ có được hạnh phúc. Những đam mê sẽ giúp bạn tìm thấy hạnh phúc. Thế nên bạn không chỉ cần tìm thêm đam mê cho mình, mà càng phải tìm kiếm sự đam mê ở nhiều mặt khác. Như vậy bạn sẽ có nhiều cơ hội tạo ra hạnh phúc hơn. Bạn phải sống một cách rạng rỡ đến mức người khác phải ngước nhìn và ngưỡng mộ.
mà không chỉ là dõi theo sự hạnh phúc của người khác. Biết cách làm cho mình hạnh phúc mới là thứ thực tế. Làm người nhất định phải coi nhẹ những lời nói dối, chịu được sự qua lo của người khác, nín nhịn sự lừa gạt, quên được những hẹn thề, buông bỏ được mọi thứ. Cuối cùng hãy cười để che đậy cho nỗi đau. Hãy nhớ, càng nín nhịn nỗi buồn thì càng là phương thuốc tốt cho hạnh phúc. Không ngừng đòi hỏi thêm trong cuộc sống không sai, nhưng để những tư tưởng này khống chế bạn thì không tốt đâu. Hãy cố gắng thoát khỏi những suy nghĩ này, dứt khỏi nó được thì hạnh phúc sẽ tới. Tin vào chính mình, học cách không tự ti, tin rằng mình sẽ tạo nên một cuộc sống tốt. Hãy học cách dựa vào chính mình, tự mình tạo ra hạnh phúc cho bản thân. Khi một người đã là chính mình thì đó là khi họ đạt đến đỉnh cao của hạnh phúc. Chỉ khi bạn là chính mình bạn mới có thể hạnh phúc. Đừng có sống chỉ để thỏa mãn nhu cầu của người khác. Mọi người có thể hy vọng bạn sẽ theo một ngành nghề hoặc cách sống nào đó, nhưng đừng sợ hãi, bạn phải là chính mình. Đừng lo lắng vì ngày mai, khó khăn ngày nào đủ cho ngày ấy rồi. Người phụ nữ hạnh phúc luôn cho rằng cuộc sống khó khăn như một chiếc thuyền buồm đang chạy. Mỗi ngày đều cần dùng một thái độ tích cực để sống hết mình. Người phụ nữ hạnh phúc luôn cho rằng khoan dung là cái đẹp cao thượng nhất. Thế nên đối xử với người khác khoan dung thì bản thân mình mới có thể sống vui vẻ, thoải mái. Người phụ nữ hạnh phúc ghét việc sống giả tạo, cố gắng theo đuổi bản sắc của phụ nữ. Muốn khóc thì khóc, muốn cười thì cười, muốn yêu thì yêu. Người phụ nữ hạnh phúc nên cười để cho mọi người đều thấy, lấy nụ cười đối diện với những thất bại của cuộc đời. Càng kiên trì phấn đấu thì càng hạnh phúc, bởi vì nụ cười là biểu hiện của tâm hồn vui vẻ. Nụ cười thể hiện ra sự tự tin. Nụ cười là bài ca vui vẻ của sự chân thành của phái nữ. Nụ cười có thể gạt bỏ mọi khó khăn. Đồng cảm là sự vô tư ở mức cao nhất. Như trong câu này có nói, lòng đồng cảm có thể khiến cả bạn và người khác thấy hạnh phúc, nhưng điều này cần phải luyện tập. Hãy bắt đầu từ việc quan tâm tới người xung quanh mình, xem họ cần cái gì và nghĩ cách làm họ vui. Kể cả bạn không thể hiện ra sự đồng cảm của mình thì qua thời gian dài nó cũng sẽ lộ ra. Người phụ nữ hạnh phúc rất yêu công việc của mình, yêu mọi thứ xung quanh mình, thế nên rất dễ tạo ra được cảm giác vui vẻ. Hãy sống hết mình từng ngày như thể đó là ngày cuối cùng trong đời bạn vậy. Hãy sống một ngày giống như sống cả một đời đi. Hạnh phúc thường là sau khi trải nghiệm đủ các hoàn cảnh thì bạn mới hiểu được hóa ra mình đã từng trải qua chuyện ấy rồi. Người hạnh phúc sẽ không theo đuổi những thứ họ không có để hạnh phúc. Họ không cần một công việc đặc biệt hay là một mức lương đặc biệt, nhưng ngược lại, họ học cách thấy hạnh phúc từ những thứ mình đã có. Họ học được nghệ thuật hài lòng với tất cả những gì mình có, bạn sẽ trở nên hạnh phúc. Hạnh phúc không phải là bị những khó khăn hay sai lầm chết người làm cho mất đi, mà là do từng sai lầm nhỏ không ngừng xuất hiện phải giải quyết từng chút một. Hạnh phúc là cùng ở một nơi với người mình thích, làm việc mình thích, kể cả là thương yêu hay tranh cãi đi nữa. Bí quyết đầu tiên để mình hạnh phúc là làm cho người khác hạnh phúc. Càng lấy việc giúp đỡ người khác làm niềm vui thì bạn sẽ càng vui vẻ. Hạnh phúc không tới từ sự ích kỷ mà là sự vô tư. Dùng một tâm hồn đẹp để nhìn thế giới. Luôn dùng một tinh thần lạc quan đối diện với cuộc đời. Thêm chút tự tin, bớt một chút thất vọng. Dùng một tâm hồn đẹp để nhìn thế giới. Luôn dùng một thái độ tích cực để đối diện với cuộc sống. Thêm chút cảm kích, bớt chút bực dọc. Dùng một tâm hồn đẹp để nhìn thế giới. Luôn dùng một ý chí kiên cường để đối diện với khó khăn và thất bại.
thêm chút dũng cảm, bớt chút nhút nhát, dùng một tâm hồn đẹp đẽ để nhìn thế giới, luôn tìm kiếm ưu điểm của người khác, thêm chút chắc chắn, bớt chút kén chọn. Nếu như bạn cố gắng tìm kiếm cái đẹp cũng sẽ tìm đến bạn. Nếu như bạn cố gắng tôn trọng người khác, bạn sẽ nhận được sự tôn trọng từ người ta. Nếu như bạn cố gắng giúp đỡ người khác, bạn cũng sẽ nhận được sự quan tâm từ người ta. Thứ quyết định chúng ta có vui vẻ hạnh phúc hay không nằm ở chỗ chúng ta là ai, chúng ta ở đâu, chúng ta có gì, chúng ta đang làm gì, mà là nằm ở chỗ chúng ta suy nghĩ ra sao. Thế nên nếu có điều gì cần theo đuổi thì đó chính là theo đuổi hạnh phúc. Hạnh phúc luôn rực rỡ và tươi đẹp, luôn khiến người ta say đắm. Thế nên làm gì có ai không khát khao, đợi chờ, tận hưởng và hoài niệm hạnh phúc chứ. Khi bạn khát khao hay cần nó sẽ không đến ngay lập tức, mà vào lúc bạn không để ý, nó sẽ âm thầm hạ cánh bên bạn như một vị thần. Hạnh phúc tưới ướt con tim sắp khô cằn của bạn, để từng nụ cười tươi rói trên khuôn mặt bạn. Hạnh phúc là một con sông chảy chậm chậm, chúng ta lần theo bờ sông mà tìm kiếm. Ồ, hóa ra theo đuổi mới là nguồn gốc của hạnh phúc. Giây phút có ý tưởng là hạnh phúc, cảm giác có được niềm vui là hạnh phúc, giờ khắc phấn khích cũng là hạnh phúc, vì chúng ta có thể thực sự tận hưởng món quà của cuộc sống, từ đó nếm trải sự chân thật của cuộc đời. Hãy nhớ phải hạnh phúc và lưu lại niềm vui. Hạnh phúc chia thành hai loại, một loại là hạnh phúc thấy được, còn lại là hạnh phúc vô hình. Loại trước là ý nghĩa vật chất, loại sau là cảm xúc tinh thần. Bạn lựa chọn loại hạnh phúc nào thì nó sẽ quyết định cuộc đời đó của bạn. Bạn vốn tưởng rằng hạnh phúc là thứ gì đó lông trời lỡ đất, sau này mới phát hiện ra đây chính là hạnh phúc rồi. Đây là tâm trạng hiện tại của tôi. Tôi nghĩ một hạnh phúc có cảm động trời đất thế nào đi nữa thì cũng chỉ vậy thôi. Những thứ khác như vui vẻ, thỏa mãn, kích động có thể lại không phải là hạnh phúc. Hạnh phúc là có người hiểu mình, cùng mình vượt qua những lúc cô đơn, thế là đủ rồi. Cái gọi là hạnh phúc không bao giờ là một câu trả lời chính xác hay vĩnh cửu. Những người sống trong cao sang, sung túc, đủ đầy thì chưa nhìn thấy được hạnh phúc. Còn những người thiếu thốn, cuộc sống đơn sơ nhưng lại chưa gặp bất hạnh. Mỗi một bông hoa, giọt nước đều có thể trở thành cội nguồn của hạnh phúc. Từ trước tới nay, hạnh phúc chẳng hề liên quan tới giàu nghèo hay địa vị. Hạnh phúc của con người đều đến từ trong tâm. Hạnh phúc ở ngay trong lòng bạn. Thật ra cảm thấy hạnh phúc chính là hạnh phúc rồi. Hạnh phúc không phải là vạch đích. Hạnh phúc là chặng đường chúng ta nỗ lực đi qua. Trên đường đi, ta gặp được tình yêu và những cảm động cùng với những giông tố, thất bại, đau khổ. Những điều đó cộng lại tạo thành một quá trình. Có chúng thì chúng ta mới hiểu được chân lý của hạnh phúc. Thật ra niềm hạnh phúc lớn nhất không phải là có bao nhiêu tài sản, có bao nhiêu thành tích, mà là bạn hài lòng với tất cả những gì mình đang có. Cảm giác hài lòng này là hạnh phúc nhỏ nhoi, nhưng chắc chắn là thứ chân thật nhất trong cuộc sống. Thế nên, yêu thương con người mới là may mắn trong cuộc đời. Còn những thứ không chắc chắn chưa xuất hiện, hay đến cuối chúng có tới hay không, thì cũng chỉ là lời khen ngợi của đời người mà thôi. Nói về hạnh phúc, chúng ta không thể miêu tả chính xác diện mạo hay tính chất, không biết vị trí cuối cùng hay thời điểm xuất hiện. Một khắc nào đó khi hạnh phúc đến, chúng ta mới vỡ òa phát hiện ra tất cả những đau khổ đều rất xứng đáng. Nó còn thần kỳ hơn cả phép thuật, còn đặc biệt vui mừng hơn cả những kích thích cảm xúc khác, càng vui vẻ đẹp đẽ hơn. Nó cũng có thể giống như trong đêm đen u tối bừng nở một đóa hoa tươi sáng nhất. Chúng ta vẫn luôn nhìn lên và ghen tị với hạnh phúc của người khác.
Quay đầu nhìn lại một lần thôi, bạn sẽ phát hiện ra chính bản thân lại được người khác nhìn lên và ghen tị. Thật ra, mỗi người đều có niềm hạnh phúc riêng, chỉ là hạnh phúc của bạn lại thường ở trong mắt người khác. Hạnh phúc này ngồi trên núi, chẳng có đỉnh cũng chẳng có chóp. Bạn phải học cách vừa đi vừa dừng, ngắm nhìn màn sương che phủ ngọn núi, ngắm nhìn cầu vồng thổi nhẹ luồng gió lạnh. Bạn sẽ cảm nhận được cuộc sống viên mãn khi thư giãn trong tâm hồn. Chúng ta vẫn luôn cho rằng hạnh phúc ở nơi xa xôi lắm, tương lai có thể sẽ đuổi kịp. Sau này mới phát hiện ra, những điều được gọi là đã từng qua chính là hạnh phúc. Người mình đã từng ôm, bàn tay đã từng nắm, bài ca đã từng hát, những giọt nước mắt đã từng rơi, người đã từng yêu trong vô số đêm tối, những lời đã nói, những cuộc điện thoại đã gọi, những người đã từng nhớ, những giọt nước mắt đã rơi, những điều cảm động có thể đã thấy hay không thấy, chúng ta đều đã từng trải qua. Sau khi thời gian dần trôi đi, tất cả những điều đó lại đều không thể xóa bỏ. Chúng ta cảm thấy không vui, không hạnh phúc, có lẽ là bởi thứ chúng ta tìm kiếm không phải là hạnh phúc, mà là hạnh phúc so với người khác. Vậy nên, thi thoảng hãy dừng bước chân vội vã, hoảng loạn lại, cẩn thận quan sát những thứ bên cạnh, trân trọng chúng một chút. Con đường đời thật ra không hề dài, hãy tận hưởng tất cả những quãng thời gian hạnh phúc đi. Hãy tiếp tục khiến bản thân hạnh phúc. Mỗi ngày đều phải nói với bản thân, hôm nay phải thật vui vẻ. Có những lúc cuộc sống chúng ta đang ở có nhiều điều hạnh phúc rồi, vậy mà vẫn cảm thấy bản thân còn cách hạnh phúc rất xa, cảm thấy cuộc sống đâu đâu cũng chẳng có gì vui, thậm chí còn mất hết hy vọng vào mục tiêu tương lai. Vậy nên, một vài người có cách nghĩ quá tiêu cực thường sẽ chán nản và thất vọng, tiêu cực và khóc than. Thật ra, hoàn toàn không phải là do quá đau khổ hay hạnh phúc quá ít, mà là chúng ta chưa nắm bắt được nó thôi. Chúng ta thường cảm thấy mệt mỏi trong lòng, chỉ là do bản thân muốn nhận được quá nhiều mà thôi. Chúng ta luôn nói cuộc sống rất phức tạp, thực tế là bản thân không hiểu phải nếm trải cuộc sống thế nào. Chúng ta thường bận rộn với công việc, chỉ là bản thân không thấy hài lòng. Chúng ta cũng luôn hiếu chiến tranh giành, thực ra là bởi tính tự cao của chúng ta quá lớn. Trên thực tế, cuộc sống rất đơn giản. Hãy làm một người đơn giản và bước đi trên một đoạn đường hạnh phúc. Người hạnh phúc thực tế là loại người có thái độ rất tốt. Vì chỉ có thái độ hòa hợp, tâm trạng tốt, bạn mới có thể thật sự hiểu được hạnh phúc. Hạnh phúc đến từ một trái tim yên tĩnh, bình ổn, không có những lo lắng, bất ổn lên xuống thất thường, không có hoảng loạn lo lắng trái phải, không có toan tính trước sau, không có do dự lo lắng được mất, không có hoảng sợ lo lắng hãi hùng, không có nịnh hót khép nép cẩn trọng, đội trời đạp đất, ngay thẳng cởi mở, an ổn tự tin, dễ thờ ơ, bất động như núi, phóng khoáng như biển, mạnh mẽ như kim khí, hiền hòa như gió xuân. Xin hãy tin tưởng rằng bạn nhất định sẽ hạnh phúc. Khi hạnh phúc đến, hãy mở rộng lòng mình để đón nhận, sau đó hãy giữ lấy nó. Dùng những cảm xúc giản đơn nhất để yêu thương thì sẽ giống như khi chưa từng có tổn thương gì vậy. Đừng đợi người tiếp theo đến bù đắp những tổn thương do người đã ra đi để lại. Đứa trẻ ngốc nghếch này, hãy tin tưởng bạn sẽ hạnh phúc. Nhất định là như vậy. Thấu hiểu hạnh phúc cũng có hàng nghìn hàng vạn loại, mỗi người lại giải thích khác nhau. Nhưng hạnh phúc lớn nhất trong cuộc đời là được làm chính mình, tin tưởng chính mình, đi theo tâm hồn và trực giác của mình. Đừng nhắm mắt làm theo tín ngưỡng, đừng ganh đua mù quáng. Bạn sẽ là người hạnh phúc nhất thế gian. Chuyện hạnh phúc có rất nhiều loại, nhưng chuyện không may mãi mãi chỉ có một. Đó chính là điều đáng trân trọng thì vẫn chưa trân trọng thật tốt,
có bỏ lỡ rồi mới thấy hối hận. Hạnh phúc không phải là nhận được thật nhiều, mà hơn cả chính là ít để tâm lại. Người sống ngờ nghệch lại dễ dàng hạnh phúc, người sống đúng mực lại dễ dàng gặp phiền não. Người sống đúng mực thì quá trân trọng, dễ nghiêm trọng hóa vấn đề. Trong cuộc sống lúc nào cũng lo lắng buồn phiền. Người ngờ nghệch ít tính toán, dù sống đơn giản thô lỗ, nhưng vì vậy mà tìm được hương vị tuyệt vời của cuộc sống. Hạnh phúc giống như chiếc bóng sau lưng bạn. Bạn đuổi không tới được, nhưng chỉ cần bạn tiến về phía trước, nó sẽ luôn đi theo bạn. Khi còn nhỏ, hạnh phúc chính là một món đồ, có được thì là hạnh phúc. Sau này lớn lên rồi, hạnh phúc lại là một mục tiêu, đạt được thì là hạnh phúc. Đến khi trưởng thành rồi lại phát hiện ra, hạnh phúc vốn là một kiểu thái độ, hiểu được thì chính là hạnh phúc. Hai người ở bên nhau rất lâu rồi, sẽ giống như tay trái và tay phải. Dù không ở bên cạnh yêu thương nhau, cũng sẽ lựa chọn bảo vệ nhau, bởi từ bỏ bao nhiêu năm như vậy cần rất nhiều dũng khí. Trong cuộc sống này, có lẽ sẽ xuất hiện người yêu thương bạn, nhưng cuối cùng lại trở thành khách qua đường, còn bạn vẫn sẽ dắt theo tay trái hoặc tay phải của mình mà tiến về phía trước. Hạnh phúc thật sự chẳng liên quan gì đến tình yêu. Bao giờ cũng vậy, sau khi mất đi bạn mới hiểu rõ tình yêu đáng quý biết bao, mới phát hiện thật ra hạnh phúc vốn dĩ đã nằm trong tay rồi. Trong lòng còn nghĩ người kia vẫn ở cuối con đường đợi bạn, cho nên buông tay tất cả đều thấy xứng đáng. Có thể là khi mất đi rồi, con người mới thấy cảm động, mới phát hiện bản thân thì ra cũng từng có được nhiều như thế. Hồi nhỏ hạnh phúc rất đơn giản, lớn lên rồi đơn giản rất hạnh phúc. Chúng ta luôn nhận thấy mình không đủ hạnh phúc bởi chúng ta không biết có những đau khổ thất vọng, vui buồn hợp tan cũng là hạnh phúc. Không phải chúng ta không biết đến hạnh phúc, mà là có những lúc ta quá tham lam. Có những thứ được định trước là sẽ mất đi. Có những duyên phận vĩnh viễn không có kết quả. Có lúc bạn sẽ nghĩ nếu như có thể bắt đầu lại thì tốt biết bao. Hạnh phúc là nắm giữ đôi tay bạn muốn nắm, cùng nhau đi qua những thăng trầm của cuộc sống, cùng cô đơn lặng lẽ hy vọng. Hạnh phúc là giúp một người bạn muốn giúp, khi vui thì cùng cười, khi buồn thì cùng khóc. Hạnh phúc là có được một trái tim bạn hằng mong, lặp lại những ngày nhàm chán mà không nhạt nhẽo, làm những việc tương tự mà vẫn đầy hứng thú. Hạnh phúc chính là sự lặp lại, mỗi ngày cùng với người mình thích gọi điện thoại cho nhau, đi du lịch, lặp lại một lời hứa và ước mơ, nghe anh ấy nhắc tới những chuyện thời thơ ấu đến lần thứ 28. Mỗi năm vào cùng một ngày đều sẽ cùng anh ấy chúc mừng sinh nhật. Vào ngày lễ tình nhân, lễ Giáng sinh, Tết cũng dành thời gian cho anh ấy. Thậm chí cãi nhau cũng là việc lặp đi lặp lại. Hạnh phúc không dùng sự cần cù để theo đuổi. Khi bạn không chú ý, hạnh phúc đã âm thầm đến bên bạn rồi. Nhưng đồng thời, hạnh phúc cũng có một đôi cánh dài. Bất cứ khi nào hay ở đâu cũng có thể lướt ngang qua bạn. Cho nên chúng ta phải bắt lấy hạnh phúc, dù chỉ để nó ở lại lâu hơn một giây thôi cũng được. Hạnh phúc giống như một quả cầu thủy tinh, nếu như rơi xuống đất, những mảnh vỡ bay tung tóe khắp nơi. Mỗi người đều có thể đi góp nhặt lại. Tuy nhiên, dù bạn có cố gắng thế nào cũng không thể góp nhặt hết được. Nhưng chỉ cần bạn nỗ lực, lúc nào cũng sẽ gom lại được một chút. Hạnh phúc là điều mỗi người đều tha thiết ước mơ, phụ nữ cũng không ngoại lệ. Nhưng hạnh phúc của phụ nữ giống như long phượng sừng lân. Sở dĩ ít như vậy là vì phụ nữ thiếu đi việc theo đuổi hạnh phúc vốn có. Một người phụ nữ mong muốn có được hạnh phúc thì phải không ngừng mài dũa bản thân. Như vậy mới có thể chiếm được một vị trí trong xã hội. Giữa rừng người tài,
và đạt được thành công. Long phượng sừng lân chỉ thứ gì đó rất quý hiếm. Hạnh phúc của người phụ nữ dựa rất nhiều vào sức hấp dẫn đặc biệt của người đó. Sức hấp dẫn là vốn quan trọng bậc nhất giúp phụ nữ trở thành người hạnh phúc. Hạnh phúc không phải là căn nhà của bạn rộng bao nhiêu, mà là trong nhà có bao nhiêu tiếng cười ngọt ngào. Hạnh phúc không phải là bạn đi bao nhiêu chiếc xe xa hoa, mà là bạn đi xe về nhà bình an. Hạnh phúc không phải là người bạn yêu xinh đẹp thế nào, mà là nụ cười của người yêu sáng lạng đến đâu. Hạnh phúc không phải là khi bạn thành công, tiếng hô hoan nhiệt liệt bao nhiêu, mà là khi thất vọng có người nói với bạn đừng suy sụp. Hạnh phúc thật ra rất đơn giản, chính là khát có nước uống, đói có cơm ăn, có chỗ dựa tinh thần, sống có giá trị. Giải thích một cách đơn giản nhất thì hài lòng chính là hạnh phúc. Mỗi người đều có kinh nghiệm khác nhau, thế giới quan khác nhau, đối với sự hiểu biết về hạnh phúc cũng khác nhau. Hạnh phúc là ở trong lòng mỗi người, chỉ có bản thân mới có thể cảm nhận được. Hạnh phúc và đau khổ mà mỗi người nhận được trong cuộc sống này đều như nhau. Có những giây phút chợt lóe lên ý tưởng, đó chính là hạnh phúc. Cảm thấy hài lòng cũng là hạnh phúc. Có những giây phút kích động, đó là hạnh phúc. Chỉ khi chúng ta có thể thưởng thức món quà của cuộc sống thì mới thật sự nếm trải cuộc sống. Hãy nhớ đến hạnh phúc và lưu lại những giây phút vui vẻ. Cuộc sống cũng có giới hạn. Để có thể bảo vệ được một phần hạnh phúc, bạn sẽ phải từ bỏ rất nhiều thứ. Hoàn toàn chẳng phải là một chuyện dễ dàng. Cho nên, đã có người nói với chúng ta, phụ nữ không cần quá xinh đẹp, chỉ cần có người yêu sâu đậm là được. Phụ nữ không cần quá giàu có, chỉ cần có hạnh phúc là được. Phụ nữ không cần quá mạnh mẽ, chỉ cần sống đứng đắn là được. Đây không chỉ là miêu tả về hạnh phúc của phụ nữ, còn là sự giải thích về một người phụ nữ hoàn hảo. Những gì nên nhớ thì nhớ, những gì nên quên thì quên. Có thể thay đổi điều gì thì nên thay đổi, những gì không thể thay đổi thì phải biết chấp nhận. Hạnh phúc giống như chiếc bóng phía sau lưng bạn. Bạn đuổi theo không được, nhưng chỉ cần bạn tiến về phía trước, nó sẽ luôn đi theo bạn. Nếu chúng ta có thể duy trì được lòng biết ơn, chúng ta sẽ có thể nhận được vui vẻ hạnh phúc. Điều không may chính là phát hiện ra mình có thứ gì đó dễ hơn là phát hiện ra thứ mình không có. Có những lúc chúng ta cần trải nghiệm thất bại mới có thể hiểu được rằng phải trân trọng những gì mình có. Vì vậy đừng coi những thứ bạn nhận được như là chuyện đương nhiên. Xem xét lại những gì bạn có, bạn sẽ tìm được nhiều lý do để cảm thấy hạnh phúc. Người hạnh phúc hiểu được cách để điều khiển suy nghĩ của bản thân. Họ sẽ không để những tâm trạng tiêu cực điều khiển mình. Khi ở trong tình huống có thể gây bất lợi với một vài người, người hạnh phúc sẽ cân nhắc từ phương diện tích cực. Họ tin tưởng tuyệt đối rằng dù trong tình huống tồi tệ cũng vẫn có cách có thể chấp nhận tích cực hơn. Thế giới tinh thần có thể tạo nên bản thân bạn, cũng có thể hủy hoại bạn, cho nên phải bảo vệ nó thật tốt.